bỏ xe cho xe chạy tự chạy xuống dưới ruộng lúa của người dân ở bển. Nhà em hai chồng em lội ruộng băng vô nhà dân, xin nhà dân trú đỡ mười mấy nhà nhưng mà không ai cho. Tới chừng mà đi lội đi tới mà tới băng ruộng đi tới tối tờ mờ tối á, lại bước ra tới lộ lớn cũng sợ là bên đó đang đi lùng kia tìm kiếm, tại vì điện thoại bên đó là nó xài iCloud cho nên là hai chồng không dám lấy điện thoại của bên đó đi theo, nó sợ bị phát hiện. Em hai chồng mới nhờ được cái anh mà thợ máy của cái chủ gara sửa xe của ảnh là cũng biết tiếng Việt một chút, nó mới nói tình trạng của hai vợ chồng như vậy. Ảnh mới là thương anh dẫn ra nhà sau lần cho trốn. Khoảng 30 phút sau là có bên người ở bên đó đi đồng tìm kiếm tới chỗ luôn, nhưng mà anh đó ảnh ra anh phá cửa rào lại hết, không cho người ta vô. Ảnh có còn mới ban đầu là ảnh có kêu xe bên Việt Nam á, là kêu bằng xe lam, còn ở bển kêu bằng xe túc là chở hai chồng á, là ra cửa khẩu Tân Nam, anh kiếm nhờ người anh đưa qua bên cửa khẩu, nhưng mà ảnh thấy nguy hiểm quá, ảnh mới là mượn chiếc xe tải của hiện ảnh đang sửa luôn, là mượn xe tải đó là chở hai vợ chồng em ra tới cửa khẩu. Nhưng mà anh tài xế anh cũng thương là chờ tới mà hai vợ chồng kiếm được xe về qua cửa khẩu á. Em cho anh mượn tấm hình này nào, rồi em cứ chia sẻ tiếp đi. Là anh đó anh cũng là thương, chờ để cho hai chồng ngồi trên xe lần kiếm xe lần cho về đi qua cửa khẩu. Có hỏi hai anh tài xế xe thùng ở bên Việt Nam chở hàng qua bển, nhưng mà hai anh đó không dám chở. Họ sợ hả? Dạ họ sợ là bị liên lụy, họ sợ. Cho nên nó tới gần 3 giờ sáng là có một bác chạy đầu kéo cũng chở hàng qua đó, nhưng mà bác đó là chạy thường xuyên, chỉ cho qua cửa khẩu nằm đó nhưng mà không có được vô trong khu. Bác đó là chờ chút đi, chú cũng đang chờ một người ta kéo ra cho chú. Chú về mới chú có chở về được, chú chờ hoài mà gần 4 giờ mấy 5 giờ sáng đó là chú nói chú thấy một lâu quá, là trời cũng gần sáng rồi, chú sợ là không giúp được hai vợ chồng đi về Việt Nam, cho nên chú á, mở dở cái giường nằm của chú á, hai chồng chui xuống hầm máy. Chú chở về tới qua hai cửa khẩu, một cái của Tân Nam và là của bên Campuchia, và một cái của trạm kiểm soát của Việt Nam. Chú chở ra tới quốc lộ 22, chú để hai chồng xuống mà chú quay ngược trở lại vô cửa khẩu, lần chú cho chào một. Em cho anh hỏi này, cái thời điểm mà quyết định gọi là cái lúc đó gọi là sinh tử, cái thời điểm mà họ gọi là bọn môi giới nó đang giao dịch, nó bán em qua công ty khác, khoảnh khắc đấy là khoảnh khắc sinh tử đúng không em? Dạ, đúng rồi. Là em suy nghĩ trong đầu là một là sống, hai là bỏ, gọi là bỏ mạng xuống người. Dạ, đúng rồi. Đúng không? Em dần vợ lên xe, xe đó là xe mấy chỗ em? Dạ 7 chỗ. Cái thời điểm khi mà em nổ máy và em chạy thì bên đó họ có dí theo không? Tại vì xe nó không có tắt máy, nó vẫn để máy chạy, vẫn để máy chạy. Họ nghĩ em là không biết chạy xe thôi, họ mới y là để máy vẫn nổ. Tại vì hai chồng em là bấm kiến lên hết đâu, mà họ bấm kiến lên hết là kính mít hết là sẽ được họ để máy lạnh cho hai vợ chồng. Em mới thấy người ta bên môi giới á, là đang kêu dài tức là tức là cái thời điểm đó là hai vợ chồng em lên xe ngồi trước rồi đúng không? Dạ, đúng rồi. Chứ không phải là em đang ở dưới mà em vọt lên xe để em đóng cái cửa lại đúng không? Trong công ty dẫn ra khỏi cổng á là bắt hai chồng lên xe liền. Là ngồi trên đấy, xe vẫn khởi động máy, khởi động máy ra sẵn luôn. Sau đó thì gọi là em với chạy luôn đúng không? Để em biết chạy. Họ đâu biết rằng là em chạy xe. Dạ, họ không có đề phòng. Nó không biết em là ở Việt Nam là tài xế. Không đề phòng. Em mới thấy vậy em mới chốt cửa lại là em mới tung chạy. Có tài xế lúc đầu là cái số tự động em không có rành cho máy,
em chỉ chạy xuống sàn là quen. Lúc đó là cũng có tài xế là lấy chìa khóa mở cửa bên ngoài, nhưng mà em giật cái chốt em kìm cái chốt cửa lại là không có mở được. Tất cả các xe là chốt cửa rồi, ở trong là cái mở khóa cửa, cái tay mở cửa nằm trong là cái nắm gị trở về, thì về hướng vô Trung Bình là ở ngoài không bao giờ không có mở được bằng cái nào, chỉ có đập kiến mấy ấy thôi. Đó, em tung chạy tới chừng mà vô mới đầu vô số không được, vợ em nó sợ, nó run, nó khóc. Đó, hỏi được không anh, nói từ từ để từ từ anh nghiệm. Em mới dòm xuống dưới, ở dưới cái bàn của sàn ga. Em dòm là chỉ nó có 2 cần thôi, một cần số ý, một cần một chân thắng và một chân ga. Chân thắng, một chân ga. Em nói là này số tự động, là trên tay cầm của cái số tự động là có cái nút bấm, em bấm vô đó là vô số được. Vô tới chừng chạy ra được rồi, ra một khoảng 20 cây số, hơn 20 cây là bên môi giới nó có mướn một chiếc xe 4 chỗ. Ủa, từ cái lúc em chạy đó là em có ngoảnh lại em nhìn là bọn kia nó có dí theo không? Có dí theo ngay lập tức luôn đúng không? Giờ quay lại xem coi có nó dí theo, nhưng mà vừa ra tới lộ rồi là nó dí theo. Vừa ra tới lộ dí theo. Lúc đó em đi tốc độ bao nhiêu? Lúc đó em là chạy là 1 sống 2 chết.